Mỗi khi ngủ tôi đều mơ thấy tương lai 30 năm sau. Nhưng mỗi lần只赢1小时后，世界就会毁灭。Ý anh là sao? Nhân loại chỉ còn chưa đầy 1 tiếng nữa là bay màu rồi. Cứ tưởng anh chỉ là một tên phản động. Giờ nhìn lại mới thấy, anh đúng là một kẻ ngáo ngơ bị ảo tưởng rồi. Đã kiểm tra xong các trạm gác, toàn bộ vị trí an ninh đã được đánh dấu, hành động thôi. Đi thôi, kẻ mộng mơ, theo sát tôi, chúng tôi sẽ đưa anh vào trong. Dịch Thu gật đầu, nhìn vào cánh cổng công ty công nghệ sinh học trước mặt. Trong lòng tràn đầy sự kỳ vọng, lần này chắc là có thể đi tới cuối cùng rồi chứ. Sau một hồi đồ chơi bay lạc như mưa, cả đội đã đến trước một cánh cổng kim loại lớn. Đây là cửa bọc thép hợp kim quân dụng lội nước. Đơn vi nổ của chúng ta không phá nổi đâu. Không cần phá đâu, tôi biết mật mã. Sao anh lại biết mật mã? Anh từng đến đây rồi à? Dịch Thu không nói gì, chỉ gật đầu. Bên trong là cái gì? Sau cánh cửa này là một phòng cách ly khái niệm. Phòng cách ly? Anh cần phòng cách ly làm gì? Cả nước có bao nhiêu phòng cách ly mở cửa cho công chúng mà. Anh không cần ép chúng ta, cái này không giống vậy đâu. Thứ tôi cần không chỉ là cách ly sinh học, mà là một không gian hoàn toàn tách biệt với thế giới. Căn phòng cách ly khái niệm này do công ty Tín Từ xây dựng từ 30 năm trước. Tên của nó là Sáu Thái số 1. Về lý thuyết, mọi thứ bên trong nó, bao gồm cả không khí, đều ở trạng thái của 30 năm trước và không hề bị ô nhiễm bởi thế giới bên ngoài. Cái này thì có tác dụng gì chứ? Tôi đã nói rồi, cả nhân loại sắp bay màu rồi. Tôi không muốn ra đi, tôi muốn sống sót. Phòng thí nghiệm này có lẽ là hy vọng cuối cùng rồi. Đầu Khuê Nam định hỏi thêm, bỗng nhiên từ đường hầm hẹp phía xa vang lên tiếng bước chân dày đặc. Người bên trong nghe đây. Các người đã bị bao vây rồi. Mau hạ dụng cụ đặc biệt xuống, giơ tay đầu hàng ngay. Nghe thấy âm thanh bên ngoài, Dịch Thu mỉm cười vỗ vai đầu Khuê Nam. Hẹn gặp lại lần sau, rồi bước vào phòng cách ly khái niệm. Ngay sau đó cơ thể Dịch Thu cứng đờ. Trên lớp da lộ ra bên ngoài, có thể thấy rõ ràng những đường kẻ đen như rễ cây không ngừng lan rộng. Bóng tối xâm chiếm, sự ra đi ập đến. Lại thất bại rồi. Kể từ 3 năm trước, bị một hòn đá rơi từ trên cao xuống, tạo thành một cái lỗ trên đầu anh. Mỗi khi đi ngủ anh đều mơ cùng một giấc mơ. Mỗi khi giấc mơ bắt đầu, anh đều dẫn đầu một đội lính đánh thuê, tấn công vào một nơi tên là Tín Tư, công ty công nghệ sinh học. Lúc đầu anh hoàn toàn không thể kiểm soát bản thân, nên Dịch Thu chỉ đóng vai người quan sát, nhìn chính mình trong mơ. Rồi 1 tiếng sau anh sẽ biến mất một cách kỳ lạ. Thật là khó hiểu. Cho đến khi vô tình xem được video về giấc mơ tỉnh táo, anh bắt đầu luyện tập điều khiển giấc mơ. Đến cuối cùng thì hoàn toàn làm chủ được. Thế là anh bắt đầu nhiều lần đột nhập vào công ty đó. Sau 2 tháng nỗ lực không ngừng, cuối cùng trong giấc mơ vừa rồi, anh đã đi tới điểm cuối của giấc mơ kéo dài 3 năm. Đừng tưởng vào được phòng cách ly đó là có thể trốn tránh được sự ra đi. Dịch Thu viết vào khoảng trống dưới cùng của cuốn sổ, ghi lại manh mối mới. Phòng cách ly khái niệm không thể giúp thoát khỏi việc bay màu. Kế hoạch của chủ nhân thực sự có lẽ không phải vào phòng cách ly để trốn là mục đích thực sự, nhưng cần kiểm chứng thêm. Đột nhiên tiêu đề tin tức trên TV phía trước đã thu hút sự chú ý của anh. Sáu Thái số 1 do công ty công nghệ Lam Thiên chủ trì, gần đây đã hoàn thành, sẽ chính thức khởi động vào ngày mai. Dịch Thu dán mắt vào màn hình TV. Hình ảnh chuyển đổi, một cánh cửa vô cùng quen thuộc hiện ra trên màn hình. Trong bối cảnh nóng lên toàn cầu ngày càng nghiêm trọng, hành trình tìm kiếm con đường tương lai cho nhân loại chưa bao giờ dừng lại. Gần đây, do công ty công nghệ Lam Thiên chủ trì thiết kế, Cục Truyền thiết số 3 xây dựng phòng cách ly Sáu Thái số 1 đã hoàn thành và sẽ chính thức khởi động vào ngày mai. Dịch Thu biểu cảm chấn động, nhìn hình ảnh trên màn hình TV, nơi được đục khoét trong lòng núi, rồi dùng bê tông đúc thành không gian đó. Sao mà quen thuộc đến thế? Chẳng lẽ thế giới trong mơ là thật sao? Hay đó chính là thế giới tương lai? Dịch Thu càng nghĩ càng phấn khích. 9 giờ tối nằm xuống giường và nhanh chóng chìm vào giấc ngủ. Ý anh là sao? Cả nhân loại còn chưa đầy 1 tiếng nữa là bay màu rồi. Dạ đấy, đùa anh chút thôi. Hủy bỏ hành động. Bây giờ tìm cho tôi một tiện nét. Tôi muốn tra cứu tài liệu. Đầu Khuê Nam ngơ ngác rồi nhíu mày. Hủy bỏ hành động sao? Lên kế hoạch lâu như vậy, đến phút chót lại hủy bỏ sao? Dù có hủy bỏ thì tiền chúng tôi cũng không trả lại đâu. Anh chắc chứ? Yên tâm đi, tiền tôi không lấy lại đâu. Sau đó cả nhóm đến vạn sự sảnh. Ở đây có máy tính lượng tử, có thể tra cứu thông tin, chắc là đáp ứng được yêu cầu của anh. Bước vào cổng vạn sự sảnh, kiểm soát an ninh rất gắt gao. Dịch Thu thấy vậy hơi lo lắng. Mơ thấy nhiều lần như vậy, anh vẫn chưa biết thân phận hiện tại của mình là gì. Cộng với việc anh còn định cùng lính đánh thuê tấn công một công ty sinh học, anh không dám chắc mình có thân phận hợp pháp hay không. Chào mừng quý khách. Dịch Thu tiên sinh kính mến. Dịch Thu sững sờ, những người đang xếp hàng sau lưng anh cũng sững sờ theo. Họ nhìn anh với ánh mắt tò mò. Chào anh Dịch Thu tiên sinh, cho hỏi anh cần giúp gì à? Tôi muốn tra cứu một số tài liệu. Sau đó họ dẫn Dịch Thu đến một khu vực thao tác. Đây là máy tính lượng tử.
Bên trong lưu trữ toàn bộ tri thức và lịch sử của nhân loại từ trước tới nay. Chào mừng anh sử dụng tra cứu kết quả xổ số 5 năm 2025. Không thể tra cứu. Xổ số đã bị Liên bang Lam Tinh hủy bỏ từ 10 năm trước. Và toàn bộ hồ sơ lịch sử đã bị tiêu hủy và sao chép lại. Hủy thì hủy chứ. Sao lại còn tiêu hủy luôn cả hồ sơ lịch sử làm gì? Xem ra kế hoạch làm giàu nhanh chóng của mình toang rồi. Tra cứu đề thi đại học 5 năm 2025 tại Lâm Thành. Trên màn hình ảo xuất hiện một loạt thông tin trang web. Trong đó dòng đầu tiên đã thu hút sự chú ý của Dịch Thu. Điểm lại 10 sự cố thi đại học lớn nhất lịch sử. Kỳ thi đại học 5 năm 2025 tại Lâm Thành. Đề thi tự ra của các thành phố bị rò rỉ, bất ngờ bị lộ ra ngoài. Bộ Giáo dục đã kích hoạt chế độ khẩn cấp. Vào ngày 4 tháng 6 đã tạm thời đổi đề thi đại học thành đề thi trung toàn quốc số 1. Thấy vậy Dịch Thu nhíu mày. Đề thi đại học của Lâm Thành luôn là đề tự ra. Bao nhiêu năm nay chưa từng thay đổi. Ngày 4 tháng 6 là ngày mai, để xem sao. Có lẽ cần đợi một ngày để kiểm chứng rồi. Không đúng, Dịch Thu bừng tỉnh. Từ trước đến nay, trong thế giới mộng ảo này, anh chưa từng tìm thấy bất kỳ thông tin nào về Lâm Thành. Đây cũng là lý do anh luôn nghi ngờ, nơi này không phải là thế giới tương lai. Nhưng tại sao Hoa Hạ lại phải huy động lực lượng lớn như vậy? Để đổi tên thành phố chứ? Hay là đã có sự kiện lớn gì xảy ra? Nguồn gốc của thành phố số 8 miền Nam. Thành phố số 8 miền Nam là thành phố tương lai do 15 thành phố phía Bắc Hoa Hạ hợp thành cách đây 10 năm, để thuận tiện cho việc quản lý của Liên bang Lam Tinh. Nghĩ đến những sự kiện đang diễn ra sôi nổi ở thế giới thực, thật khó để tưởng tượng nhân loại sẽ thành lập chính phủ liên minh. Lý do thành lập Liên bang Lam Tinh. Xin lỗi, bạn không có quyền xem các quốc gia thành viên của Liên bang Lam Tinh. Xin lỗi, bạn không có quyền xem. Dịch Thu không tin vào cái quái này. Anh lại hỏi liên tiếp vài câu nữa, các câu hỏi liên quan đến Liên bang Lam Tinh. Tuy nhiên máy tính lượng tử đều hiển thị anh không có quyền xem. Cái đầu máy tính lượng tử giỏm này, hỏi gì cũng không biết. Sau khi nổi giận vô ích xong, anh liền đổi giọng, bắt đầu tra cứu kho đề thi đại học. Trên màn hình hiện ra đề thi thật 5 năm 2025. Mọi thứ trong mơ không thể mang về hiện tại, nên Dịch Thu chỉ có thể dựa vào trí nhớ của mình. Bắt đầu từ môn toán, Dịch Thu bắt đầu chế độ học thuộc lòng siêu cấp. Thế nhưng ngay khi anh đang đắm chìm trong việc nhớ đề thi, một người trung niên mặc vest sang trọng dẫn theo vài nhân viên an ninh vội vã xuất hiện. Dịch Thu tiên sinh, vui lòng giải thích lý do anh tra cứu về Liên bang Lam Tinh. Chẳng lẽ tôi không được tra cứu sao? Theo điều 3 luật liên bang, anh không được tham gia vào bất kỳ vấn đề nào liên quan đến Liên bang Lam Tinh. Chẳng lẽ anh quên rồi sao? Trong tương lai rốt cuộc mình có thân phận gì vậy? Đến cả tra cứu tài liệu cũng không được. Bỗng nhiên anh cảm thấy đồng hồ của mình rung lên. Thời gian 1 tiếng đã hết. Ngày tận thế sắp ập đến rồi. Nói với ông cũng vô ích thôi. Tận thế sắp đến rồi đấy. Tất cả mọi người đều sắp bay màu rồi. Tranh cãi mấy chuyện này chẳng còn ý nghĩa gì nữa. Sắc mặt trung niên nhân thay đổi hẳn, thậm chí còn rút đồ chơi từ thắt lưng ra, chĩa thẳng đồ chơi vào Dịch Thu. Dịch Thu tiên sinh, tôi nghi ngờ anh đã quên uống thuốc, dẫn đến bệnh tình tái phát. Bây giờ mời anh đi theo chúng tôi một chuyến. Trung niên nhân vừa dứt lời, rốt cuộc mình là ai? Tại sao mấy người đó lại có phản ứng như vậy? Đúng rồi, đề thi đại học. Dịch Thu dựa theo trí nhớ về đề thi đó, viết các câu hỏi trong mơ ra một tờ giấy, rồi đi đến trước mặt Lam U. Dịch Thu học bạn, có việc gì không? Tôi có câu này không biết làm, hỏi bạn một chút. Nhìn vào câu hỏi trên giấy, trên mặt Lam U thoáng hiện vẻ ngạc nhiên. Mấy câu này bạn chép ở đâu vậy? Trên diễn đàn có anh bạn mạng đoán đề năm nay. Giờ đi theo đường chính thống không kịp nữa rồi, nên phải đi đường tắt thôi. Dịch Thu học bạn à, diễn đàn dù sao cũng không phải nơi chính thống, để họ đoán làm sao mà chuẩn được chứ. Giống như câu đạo hàm này khó quá đi. Đề thi tự ra của Lâm Thành chúng ta sẽ không ra đề ở mức độ khó này đâu. Vậy sao? Nhớ đâu thì sao? Lúc này chuông vào học vang lên. Giáo viên chủ nhiệm bước vào. Các em học sinh vừa nhận được thông báo mới nhất. Đề thi tự ra của Lâm Thành năm này đã bị rò rỉ, tạm thời đổi thành đề thi trung toàn quốc số 1. Nghe thấy tin này, Dịch Thu lộ ra vẻ mặt vô cùng ngạc nhiên. Tin tức trong mơ là thật rồi. Thế giới trong mơ thực sự là tương lai sao? Anh lập tức đưa ra quyết định, tiếp tục tiến vào thế giới trong mơ, gục xuống bàn và chìm vào giấc ngủ sâu. Ý anh là sao? Cả nhân loại còn chưa đầy 1 tiếng nữa là bay màu rồi. Dạ đấy, giờ hủy bỏ hành động. Lập tức đến vạn sự sảnh cho tôi. Cái gì? Hủy bỏ hành động sao? Anh lên kế hoạch lâu như vậy rồi, đến lúc quan trọng lại bỏ ngang à? Đừng lôi thôi nữa, mau lái xe đi. Đầu khơi năm dường như lần đầu thấy Dịch Thu gấp gáp như vậy. Lái xe đến vạn sự sảnh ở trung tâm thành phố. Xe khởi động, hướng về phía vạn sự sảnh mà phóng đi. Vào vạn sự sảnh, đến trước máy tính lượng tử, tra cứu thân phận của tôi. Khi máy tính lượng tử tự động nhập chữ Dịch Thu vào ông tìm kiếm, theo luật liên bang, từ khóa tìm kiếm này đã bị chặn. Dịch Thu đứng hình, rốt cuộc mình có thân phận gì chứ? Đến cái tên cũng bị chặn luôn sao? Anh không phục, quyết định tra cứu thêm những thứ khác mà mình biết. Trường trung học phổ thông số 1 Lâm Thành 30 năm trước và các sự kiện lớn sau năm 2025, nhưng không rõ vì lý do gì. Máy tính lượng tử như thể đang đình công vậy. Tất cả các từ khóa anh tìm kiếm, kết quả cuối cùng đều là không thể tra cứu. Có gì đó không ổn, chắc chắn là nhắm vào mình rồi. Thế là anh chỉ còn cách học thuộc đề thi ngữ văn trước. Trong nửa tiếng tiếp theo, anh hoàn toàn chìm đắm vào việc học thuộc đề. Ngay khi đếm ngược tận thế chỉ còn 3 phút, người trung niên quen thuộc dẫn theo 4 nhân viên an ninh đang tiến về phía anh. Chào ông, tôi có thể hỏi các ông vài câu được không? Người trung niên ngạc nhiên, theo bản năng lùi lại vài bước. Các người biết tôi sao? Tất nhiên là chúng tôi biết anh rồi. Dịch Thu tiên sinh,
Vậy thì tốt quá, nói cho tôi biết thân phận của tôi là gì. Tôi làm nghề gì vậy? 我的身份是什么？ Người trung niên nghe thấy những câu hỏi này, sắc mặt thay đổi liên tục. Thân phận của anh à? Anh quên rồi sao? Vòng kết thúc, thuyết mặt nhật. 身份，你 Dịch Thu đầy vẻ kinh ngạc. 末日环，世界末日论， Vòng kết thúc, thuyết mặt nhật. Chẳng lẽ thế giới tương lai 末日论 thực sự đã nỗ lực để ngăn chặn tận thế sao? Nhưng giờ nhìn lại thì không những không thành công, 离谱 mà ngược lại còn 不仅没成功， biến mình thành một kẻ giống như tội phạm vậy. Người trung niên nhìn biểu cảm của Dịch Thu, nhận ra anh không hề nói dối, là bị mất trí nhớ thật. Dịch Thu tiên sinh, tôi nghi ngờ anh đã quên uống thuốc, dẫn đến bệnh tình tái phát. 忘记服药， Bây giờ mời anh đi theo chúng tôi một chuyến. Cùng lúc đó Dịch Thu từ từ mở mắt ra. 一趟。 Vòng kết thúc nghe giống như tên của một tổ chức vậy. Rất có khả năng là do mình trong tương lai thành lập. 组织的名字 Còn về thuyết mặt nhật, 是未来自己创建的。 chắc không ngoài việc mình là người cảnh báo thế gian về thảm họa tận thế, 少人警告世人， chỉ là tại sao nó lại không có tác dụng gì chứ? Nhìn phản ứng của ông ta, 没有起作用的， dường như họ rất né tránh việc nhắc đến tận thế. Anh rút cuốn sổ ra, 避讳。 ghi lại tình hình giấc mơ lần này. Và việc cần làm tiếp theo chính là tra cứu đề thi đại học, vượt qua kỳ thi đại học, tìm kiếm bí mật cuối cùng trong phòng thí nghiệm sinh học. Dựa vào bí mật đó để tìm cách ngăn chặn tận thế. Đã có mục tiêu rồi. Tiếp theo anh chuyên tâm vào việc chuyển đề thi. Đối với những câu hỏi lớn có độ khó cao, người đầu tiên anh hỏi chính là Lam U, vì anh muốn tránh bị người khác nghi ngờ. Một học sinh vốn có thành tích bết bát lại đột nhiên đạt được điểm số hoàn hảo. Thực ra anh cũng có chút ích kỷ, vì Lam U, lớp trưởng này luôn quan tâm chăm sóc anh hết mực, cho anh thêm động lực. Thấy anh ngủ chưa còn giúp anh che ông. Về sự quan tâm của Lam U, anh cũng từng hỏi lý do vì sao, nhưng câu trả lời của cô ấy lại là đây là trách nhiệm của lớp trưởng. Thực ra anh cũng từng nghĩ Lam U thích mình, cũng từng muốn tỏ tình, nhưng sau khi cân nhắc kỹ lưỡng thì bị thực tế đánh bại. Thời gian nhanh chóng trôi đến ngày thi đại học. Dựa vào trí nhớ anh nhanh chóng hoàn thành bài thi. Sau khi kỳ thi kết thúc, Lam U đã tìm anh hỏi cái diễn đàn bạn nói đó thực sự có tồn tại sao? Hay là bạn có bí quyết đặc biệt nào khác? Sao bạn biết được? Dịch Thu khựng lại, anh trả lời một cách mập mờ cho qua chuyện. Lam U đành phải từ bỏ không hỏi nữa. Cái đó. Vài ngày tới mình định đi dã ngoại ở núi Tiên Lão miền Nam. Bạn có đi không? Núi Tiên Lão sao? Dịch Thu gật đầu đồng ý theo bản năng. Được thôi, vậy quyết định thế nhé. 9 giờ sáng ngày 11 mình lái xe qua đón bạn. Nói xong Lam U bước lên một chiếc xe sang, đỗ gần đó rồi rời đi. Về đến nhà nhắm mắt lại. Trong đầu toàn là hình bóng của Lam U. Mình yêu rồi sao? Mơ mơ màng màng không biết đến mấy giờ mới ngủ say. Anh nói là cả nhân loại. Còn chưa đầy một tiếng nữa là bay màu rồi sao? Đùa thôi. Hành động tạm thời hủy bỏ. Chúng ta đi thôi. Cả nhóm ngơ ngác khi nghe đến vạn sự sảnh. Đầu Khuê Nam càng ngạc nhiên hơn nhìn Dịch Thu. Đại ca à, anh không biết giờ mình đang ở vị thế nào sao? Mà còn dám đến trung tâm thành phố. Dịch Thu sững sờ, thân phận gì cơ? Tội phạm bị truy nã đấy. Anh là tội phạm mà. Chúng tôi vất vả làm mới cứu được anh ra khỏi bệnh viện tâm thần Thanh Sơn đấy. Anh không biết quý trọng cơ hội để hoàn thành nhiệm vụ sao? Còn muốn quay lại trung tâm thành phố làm gì? Để tự chui đầu vào lưới à? Bệnh viện tâm thần Thanh Sơn, tôi không phải bị điên sao? Lúc mới cứu anh ra trông anh đâu có thế này. Giờ đầu óc hình như có vấn đề thật rồi. Dịch Thu suy nghĩ cực nhanh, tình cảnh hiện tại đã thay đổi rồi. Lại thay đổi rồi sao? Suốt 3 năm qua, giấc mơ giống như một trò chơi được lập trình sẵn vậy. Mấy người họ giống như NPC trong game vậy. Mỗi khi vào mơ, mọi chuyện đều diễn ra y như cũ. Nhưng lần này lại có sự biến chuyển. Thân phận của mình từ Dịch tiên sinh khiến người ta kiêng nể, đã biến thành một bệnh nhân tâm thần. Những gì anh làm trong thời gian thi đại học, thứ duy nhất anh thay đổi chính là quỹ đạo cuộc đời mình. Nếu không có giấc mơ này, khi điểm thi đại học của anh, cùng lắm cũng chỉ đủ vào trường nghề. Mà bây giờ, thông qua tương lai trong mơ anh đã thay đổi đời mình. Điều này chứng tỏ hành vi của anh ở hiện tại cũng sẽ tác động đến thế giới trong mơ. Nếu như vậy, chẳng phải anh có thể dùng tương lai để thay đổi quá khứ sao? Rồi lại thông qua tương lai đã thay đổi đó, tiếp tục tác động ngược lại quá khứ. Cứ tuần hoàn ổn định như vậy, cho đến khi tìm ra bí mật của tận thế mới thôi. Anh quan sát môi trường xung quanh, không có gì thay đổi cả. Ngay cả các thành viên trong xe tải cũng không hề thay đổi. Xem ra chỉ thay đổi điểm thi đại học của mình thì ảnh hưởng đến tương lai vẫn còn hạn chế. Này anh bạn tâm thần, có hành động nữa không đây? Hay là lúc cứu anh ra, bọn tôi quên lấy thuốc cho anh rồi. Nếu không đi được trung tâm thành phố thì bắt đầu hành động lại từ đầu thôi. Sẵn tiện xem thử công ty tín tư có thay đổi gì không. Hành động thôi. Đầu Khuê Nam vung tay ra hiệu, cả nhóm tiến vào bên trong công ty tín tư. Lần này, quy trình hành động vốn mất 1 tiếng, dưới sự chỉ huy của anh đã bị anh rút ngắn xuống chỉ còn 10 phút. Sau đó dẫn Đầu Khuê Nam canh gác bên ngoài 15 phút. Sau khi vào phòng cách ly khái niệm, anh lục tìm một hồi thì phát hiện dưới gầm giường có một chiếc vali đen. Bên trong vali chỉ đựng một vật thể lạ, chứa một loại chất lỏng màu xanh nhạt lạ lẫm. Tầng dưới rõ ràng là một tập tài liệu. Nguyên dịch dị hóa. Hiệu quả của nguyên dịch dị hóa: uống trực tiếp, cơ thể người uống sẽ xảy ra sự biến đổi double new rượu, từ đó tạo ra các loại năng lực vượt xa con người. Nguồn gốc của nguyên dịch dị hóa là từ thiên thạch ngoài hành tinh. Đột nhiên, xoáy mắt anh nhìn thấy một địa điểm quen thuộc, viên số 1109, tháng 10 năm 2025, núi Tiên Lão phía nam thành phố Lâm Thành. Phát hiện bên trong chứa lò nguyên dịch dị hóa. Trong đầu Dịch Thu chợt hiện lên hình bóng của Lam U. Không lẽ lại trùng hợp đến thế sao? Dịch Thu đang mải mê đọc tài liệu này,
Đồng hồ đếm ngược vang lên. Nhìn lại thời gian, chỉ còn 30 giây là đến tận thế rồi. Năng lực đặc biệt của kỳ nhân, dị nhân Ma Vân chỉ mất có 2 giây thôi sao? Anh không hề do dự. Người đầu uống sạch chỗ nguyên dịch dị hỏa đó, từ khoang miệng chảy xuống thực quản vào dạ dày, cảm giác vô cùng ấm áp. Sau đó luồng hơi ấm này nhanh chóng lan ra toàn thân. Dịch Thu còn chưa kịp phản ứng gì, một cảm giác chưa từng có xuất hiện trong lòng anh, không biết khi nào ra đi. Nhưng mọi thứ đều có thể chạm tới. Một loạt cảm giác đặc biệt tràn ngập tâm trí. Anh theo bản năng đưa tay ra, tuy nhiên chưa kịp bay vào tay anh, tận thế ập đến. Cơn đau ập tới. Đó là khả năng điều khiển vật chất bằng ý nghĩ sao? Anh giơ tay định thử như trong giấc mơ. Đáng tiếc bộ quần áo ở xa không hề phản ứng gì. Quả nhiên tương lai trong mơ, những gì trải qua không thể ảnh hưởng đến quá khứ hiện tại. Anh không bỏ cuộc, lại đưa tay ra lần nữa, thử điều khiển vật chất. Nhưng dù anh cố gắng thế nào, năng lực sau khi dị hỏa đó rốt cuộc vẫn đến từ tương lai. Hiện tại anh vẫn chưa có, chưa sở hữu. Nếu muốn sở hữu ngay bây giờ cũng không phải là không có khả năng. Đó là đi núi Tiên Lão tìm nguyên dịch dị hóa. Nhưng núi Tiên Lão quá lớn, hơn nữa địa hình bùn lầy hiểm trở, nhiều nơi không mở cửa cho người ngoài. Nếu cứ xông thẳng vào đó một cách mù quáng, muốn tìm được viên thiên thạch đó, quả thực là mò kim đáy bể. Không khác gì mò kim đáy bể. Anh muốn tìm được khối thiên thạch đó một cách thuận lợi thì cần phải tiến vào giấc mơ tương lai một lần nữa, để tìm tọa độ khối thiên thạch ở núi Tiên Lão. Dịch Thu lấy sổ tay ra, viết xuống chìa khóa để thoát khỏi thảm họa tận thế. Có thể liên quan đến nguyên dịch dị hóa. Phương pháp cụ thể cần được kiểm chứng. Hành động thực tế ở hiện tại sẽ ảnh hưởng đến hướng đi của tương lai. Dự đoán là phải thay đổi bằng hành động thực tế. Sự thay đổi trong tư tưởng có lẽ phải đi đôi với hành động. Viết đến đây, anh bỗng nhớ đến một cái tên: Công ty Tân Công nghệ Lam Thiên. Công ty này rất có thể là tiền thân của công nghệ sinh học tín tư. Mỗi lần anh vào trong giấc mơ, tương lai đều phải cùng lính đánh thuê tấn công công ty này. Nếu anh trở thành nhân viên công ty, như vậy thì tương lai anh sẽ không cần tốn công tốn sức tấn công vào đó nữa. Dịch Thu mở điện thoại, tìm kiếm vị trí tuyển dụng của công ty công nghệ Lam Thiên. Nếu anh thực sự muốn vào công ty công nghệ Lam Thiên và ổn định ở đó trong vòng 30 năm mà không bị sa thải, thì chỉ có hai cách sau là khả thi nhất. Vì vậy anh lập tức quyết định phải học chuyên ngành liên quan đến sinh học. Sau khi có quyết định, anh lại tiến vào thế giới trong mơ một lần nữa. Anh nói là toàn nhân loại còn chưa đầy 1 tiếng nữa là ra đi hết sao? Nói sao đi, hành động thôi, tấn công phá mã. Ngay khi mở cửa bước vào phòng cách ly khái niệm, anh liền tìm ra nguyên dịch dị hóa, trực tiếp uống hết. Một lần nữa cảm nhận được cảm giác ấm áp lan tỏa khắp cơ thể. Cảm giác này thật kỳ diệu. Vừa cảm thán, anh vừa dùng ý niệm điều khiển tài liệu trong vali, tự động bay ra và lật mở. Anh bắt đầu tìm kiếm những ghi chép về khối thiên thạch ở núi Tiên Lão. Nội dung bên dưới không có ghi chép về vị trí của thiên thạch. Ngược lại là một số tài liệu thí nghiệm cơ thể trên các kỳ nhân. Chỉ mới liếc nhìn sơ qua, trái tim đang phấn khích vì có được năng lực của anh đã nguội lạnh đi một nửa. Trong hình ảnh, những kỳ nhân bị dị hỏa đó bị trói trên giường thí nghiệm. Có người bị rạch phần ngực để lộ cả bên trong. Biểu cảm đau đớn vặn vẹo trên khuôn mặt chứng minh lúc đó anh ta vẫn còn tỉnh táo. Bị xử lý cánh tay khi đang còn sống sờ sờ. Vài nhà khoa học đứng bên cạnh, thản nhiên quan sát tình trạng cánh tay bị đứt. Trong nháy mắt, mồ hôi lạnh thấm đẫm người Dịch Thu. Nhưng thí nghiệm này là do chính quyền dẫn đầu, hay do sinh học tín từ tự ý làm, hay là do tổ chức nào khác thực hiện? Tại sao tập tài liệu này lại xuất hiện ở đây? Nó có quan hệ gì với sinh học tín tư? Ngay khi Dịch Thu đang suy nghĩ, thời gian đếm ngược đã hết. Anh từ từ tỉnh lại, mang theo tâm trạng nặng nề cho đến tận đêm khuya. Lần thứ 2 tiến vào giấc mơ, lần này ở tương lai mọi vật sẽ diễn ra khá thuận lợi. Thuận lợi tìm thấy tọa độ thiên thạch kẹp giữa các dòng chữ trong phần thuyết minh ở nửa sau tài liệu. Ghi lại vị trí khối thiên thạch ở núi Tiên Lão đó. Đếm ngược kết thúc. Thời gian cũng đến sáng sớm ngày 11 tháng 6. Hôm nay chính là ngày đã hẹn với Lam U để đi đến núi Tiên Lão. Sau khi lên xe của Lam U và hội ngộ với bạn của cô ấy, sau đó họ đã đến núi Tiên Lão. Cậu đang có tâm sự à? Sao cậu lại hỏi tớ như vậy? Từ lúc đến núi Tiên Lão, tớ thấy cậu cứ như đang lo lắng va xét gì đó, và dường như tâm sự ngày càng nặng nề hơn. Cậu có va xét gấp muốn về à? Tớ biểu hiện rõ ràng vậy sao? Cứ như viết hết lên mặt cậu rồi ấy. Dịch Thu bật cười lắc đầu. Xem ra kỹ năng che giấu cảm xúc của mình còn phải luyện thêm. Sau khi kết thúc hành trình, ăn xong bữa tối, anh tùy tiện tìm một cái cớ để tạm biệt Lam U. Hẹn gặp lại ở khu vực chờ cáp treo. Kế hoạch của anh là dùng khoảng thời gian này để tìm khối thiên thạch đó. Tay anh cầm một khúc gỗ, vừa gõ đường phía trước vừa cẩn thận tiến bước. Theo bản đồ đánh dấu, đi thêm 1 cây số nữa là đến nơi thiên thạch rơi. Anh chậm bước lại, quan sát kỹ môi trường xung quanh. Tìm thấy rồi, nhìn cây cỏ xung quanh xem. Dịch Thu có chút kinh ngạc. Đây là do nguyên dịch dị hóa gây ra. Nguyên dịch dị hóa cũng có thể ảnh hưởng đến thực vật sao? Dịch Thu không vội vàng đi tới, mà lặng lẽ quan sát những cái cây đó. Nếu đổ nguyên dịch dị hóa xuống đất, để những thực vật này hấp thụ, hướng tiến hóa của chúng sẽ là trở nên to lớn rậm rạp hơn, hay là sở hữu khả năng tự tấn công. Anh chậm rãi tiến vào khu vực thiên thạch. Sau khi xác nhận thực vật tạm thời không có nguy hiểm, anh lấy sảnh nhỏ ra, dọn dẹp lớp thực vật xung quanh. Rất nhanh, một khối đá đen toàn tập dưới ánh mặt trời lại tỏa ra những đốm sáng màu tím đã xuất hiện trong tầm mắt anh. Nhìn khối thiên thạch hàng mong ước,
Nghĩ đến việc bên trong chứa nguyên dịch dị hóa giúp con người có siêu năng lực, Dịch Thu lộ ra vẻ mặt phấn khích. Chỉ mất 5 phút đã dễ dàng đào được thiên thạch lên. Đầu tiên là kiểm tra một lượt, xác nhận không có chất lỏng rò rỉ, lấy túi da bò ra, gói kỹ thiên thạch rồi bỏ vào ba lô, men theo đường cũ đi về phía khu du lịch. Cậu về rồi à? Cậu đã đi đâu thế? Xin lỗi, tớ chỉ đi nhặt vài thứ thôi. Chu Thiến Thiến và những người khác đâu? Thiên Thiến và hai người kia đi gắp gấu bông rồi. Cậu nhặt được cái gì vậy? Tớ nghi là thiên thạch, phải mang về để sưu tầm thôi. Nhìn cái đồ nhà quê kia, cục đá mà cũng quý như vàng. Tránh xa ra chút, mấy cục đá lạ lùng này có thể có phóng xạ đấy. Phóng xạ không tốt cho sức khỏe đâu. Chu Thiến Thiến phản ứng rất mạnh, sợ hãi lùi lại vài bước. Đây thật sự là thiên thạch sao? Ai mà biết được chứ? Dịch Thu thu dọn sơ qua, sau khi cất kỹ thiên thạch, trải qua một ngày mệt nhọc, cảm giác mệt mỏi ập đến, anh nằm xuống giường và chìm vào giấc ngủ sâu. Anh nói là toàn nhân loại còn chưa đầy 1 tiếng nữa là bay màu sao. Đừng lôi thôi nữa, hành động đi. Dịch Thu không thèm nói nhảm với đầu khuê nam, trực tiếp chọn tấn công sinh học tín tư. Sau một loạt thao tác, anh lại một lần nữa đứng trong phòng cách ly khái niệm. Lần này anh không uống nguyên dịch để lãng phí thời gian nữa. Mở tài liệu ra xem tiếp, càng xem tim anh càng lạnh lẽo. Những kỳ nhân đó không một ngoại lệ, tất cả đều trở thành chuột bạch thí nghiệm, cho đến lúc ra đi vẫn phải ở trong phòng thí nghiệm. Đây cũng là lý do vì sao nguyên dịch đã được phát hiện 30 năm mà xã hội Hoa Hạ lại không hề xuất hiện kỳ nhân. Hơn nữa nguyên dịch dị hóa không phải ai uống vào cũng có thể trở thành kỳ nhân. Trong thí nghiệm, các nhân viên đã chọn ra hơn 100 ứng cử viên, nhưng sau khi uống nguyên dịch, số người trở thành kỳ nhân cũng chẳng quá 10 người, còn về 90 người còn lại, kết cục vô cùng thê thảm, đều bị nổ tung rồi ra đi. Cơ thể của một số người biến đổi dị thường trong thời gian ngắn, không rõ là thiếu hụt cái gì, thậm chí có người trực tiếp biến thành một đống bầy nhầy như giấy vụn. Thấy đến đây, Dịch Thu lập tức dập tắt ý định cho người nhà uống nguyên dịch dị hóa. Phòng thí nghiệm này ở đâu? Tại sao tài liệu này lại ở đây? Với sự tò mò trong lòng, Dịch Thu tìm đến một công ty cho thuê dụng cụ công trình, dùng 200 tệ thuê một chiếc máy khoan điện công suất cao, mang theo thiên thạch và máy khoan về phòng. Cùng với tiếng máy bắt đầu chạy, Dịch Thu nín thở, máy khoan mạnh mẽ xuyên thẳng xuống dưới. Nhìn mũi khoan đi sâu vào, mắt Dịch Thu sáng lên, lấy dụng cụ hút chất lỏng đã chuẩn bị sẵn, hút nó ra và cho vào chai nước khoáng. Màu sắc đậm hơn nhiều so với ở phòng cách ly. Có phải do vừa mới được lấy ra không? Tiếp theo, hơn 5 lít nguyên dịch dị hóa được Dịch Thu cẩn thận đóng vào 10 chai nước khoáng. Nhìn loại nước có thể giúp mình sở hữu năng lực như siêu nhân ở trước mắt, Dịch Thu cảm thấy hơi thở của mình cũng đang run rẩy. Anh cầm một chai nguyên dịch lên uống, ngay lập tức cảm giác quen thuộc ập đến, cảm giác ấm áp chảy khắp toàn thân. Dịch Thu nhắm mắt lại, cảm thấy bên trong căn phòng trở nên rực rỡ sắc màu. Rất nhiều vật thể đặc biệt có góc cạnh xuất hiện trong tiềm thức của anh. Chuyện gì thế này? Không giống với trong mơ. Chỉ trong nháy mắt anh đã nhận ra điều bất thường. Trong mơ anh có thể điều khiển vạn vật như cánh tay mình, nhưng hiện tại, thứ mà anh có thể cảm nhận và điều khiển được đều là những đồ vật bằng kim loại. Tại sao lại trở thành như thế này? Không phải là niệm lực điều khiển vật thể sao, mà lại biến thành Magneto rồi. Dịch Thu không tin vào chuyện lạ này, thử điều khiển những món đồ không phải kim loại trong phòng. Nhưng dù anh có cố gắng thế nào, những món đồ khác vẫn không hề nhúc nhích. Tại sao dị năng của mình lại thay đổi? Vì không hiểu rõ về nguyên dịch và kỳ nhân, nên Dịch Thu cũng không biết nguyên nhân là gì. Đây là dùng việc giới hạn chủng loại làm cái giá để nâng cao năng lực điều khiển sao? Đồng thời anh cũng nghĩ đến một khả năng khác, nhưng tài liệu đó có nói qua kỳ nhân phải uống đủ 4 lít nguyên dịch dị hóa thì năng lực đặc biệt mới ngừng tiến hóa. Nếu mình tiếp tục uống, ngay lập tức anh cầm nửa chai nguyên dịch lúc nãy lên, ngửa đầu uống sạch. Tuy nhiên lần này cảm giác nóng rực đó không xuất hiện, ngược lại cảm giác căng tức tràn lên. Dịch Thu cảm thấy cơ thể mình sắp nổ tung, nhưng may mà cảm giác căng tức này không quá dữ dội, anh vẫn có thể chịu đựng được. Xem ra trong thời gian ngắn không thể uống thêm nữa rồi. Dịch Thu có chút sợ hãi, anh cảm nhận rõ ràng rằng nếu mình không kìm lại mà uống thêm nữa, có thể sẽ bị nổ tung mà bay màu ngay lập tức. Anh phát hiện với năng lực hiện tại, nhiều nhất có thể điều khiển 5 món đồ vật, khiến chúng bay lơ lửng xung quanh mình. Nhưng anh tin rằng, cùng với sự thuần thục về năng lực, khả năng điều khiển của anh cũng sẽ tăng lên. Luyện tập khoảng nửa tiếng đồng hồ, một cảm giác mệt mỏi nhẹ từ sâu trong tinh thần xuất hiện. Xem ra dị năng có liên quan đến tinh thần lực. Đã có hiểu biết sơ bộ về số lượng điều khiển rồi. Vậy tiếp theo, thử xem vận nặng tối đa mình có thể điều khiển là bao nhiêu. Sau đó Dịch Thu bê bao gạo trong nhà ra, đặt vào trong một chiếc chậu nhôm lớn, thử điều khiển chiếc chậu nhôm bay lên.
Chiếc chậu nhôm bắt đầu rung chuyển, sau đó lơ lửng bay lên khỏi mặt đất một cách run rẩy, mang theo 125 kg gạo bay lơ lửng giữa không trung, kiên trì được 1 phút rồi từ từ hạ xuống. 125 kg trong 1 phút, đó là giới hạn hiện tại. Sau khi đã hiểu rõ khái quát, Dịch Thu lại tiếp tục luyện tập, điều khiển cho đến khi đại não cảm thấy vô cùng nặng nề, đành phải tạm dừng thí nghiệm, mang trả máy khoan điện trước. Về đến nhà rồi chìm vào giấc ngủ sâu. Anh nói là toàn nhân loại còn chưa đầy 1 tiếng nữa là bay màu sao. Lớn tướng rồi còn gì, đùa giỡn gì chứ. Anh đang nói dở câu thì bỗng nhiên khóe mắt anh chú ý tới cổng lớn của công nghệ sinh học tín tư trước mặt. Lại có sự thay đổi long trời lở đất. Lớp bê tông dày đặc dờ như những khối kim loại núi non. Cảnh vệ ở cổng lớn, tay cầm loại đồ chơi dài không rõ mẫu mã. Trong phòng bảo vệ, đầy tường là màn hình giám sát xung quanh công ty. Dịch Thu kinh ngạc nhìn mọi thứ trước mắt. Thay đổi rồi. Tương lai lại thay đổi một lần nữa rồi. Trong cảm nhận của anh, lực lượng canh gác cửa chính của tín tư có thể nói là vô cùng khủng khiếp. Chúng ta định xông vào đó sao? Kế hoạch là do anh định ra mà. Chẳng lẽ có vấn đề gì sao? Không phải, ý tôi là với hỏa lực bấy nhiêu mà đòi tấn công họ. Có thực tế không hả Dịch Thu tiên sinh? Chính anh đã từng nhắc đến trong kế hoạch. Mọi hỏa lực sẽ do anh giải quyết. Chúng tôi chỉ cần giúp anh xử lý cảnh vệ bình thường là được. Kế hoạch có thay đổi gì sao? Tôi giải quyết họ à? Đừng nói với tôi là thủy tổ kỳ nhân lừng lẫy. Vua Kim Loại lại đi sợ hãi vài tên cảnh vệ quèn đấy nhé. Mấy anh biết tôi sao? Thủ lĩnh tổ chức vòng kết thúc đại danh đỉnh đỉnh, người sở hữu từ lực kỳ số. Tôi nghĩ trong thế giới ngầm này không ai là không biết anh đâu. Cụm từ vòng kết thúc lại xuất hiện lần nữa. Tổ chức vòng kết thúc đó, anh có tiện nói qua một chút không? Đầu khuê nam nghi hoặc nhìn Dịch Thu. Theo ghi chép chính thức và lời đồn trong thế giới ngầm, tổ chức vòng kết thúc được thành lập từ 35 năm trước. Tôn chỉ của tổ chức là thuyết mạt nhật thế giới. Theo những gì họ nói, thế giới này sẽ phải đối mặt với một thảm họa mà nhân loại không thể ngăn cản. Toàn bộ nhân loại đều sẽ bay màu. Với tư cách là thủ lĩnh tổ chức, anh vừa nói là còn 1 tiếng nữa chính là ngày tận thế mà tổ chức anh nói tới sao? Nếu 1 tiếng sau thế giới không tận thế thì sao? Tổ chức của anh tính thế nào? Lúc mới bắt đầu, chính quyền không hề để tâm đến tổ chức vòng kết thúc của các anh, chỉ nghĩ các anh là một đám ông hợp. Nhưng ai mà ngờ được, sau này các anh lại có thể thâm nhập vào Liên bang Lam Tinh và phơi bày cái thuyết mạt nhật, khoan đường đó ra trước mặt bản dân thiên hạ. Sau đó Liên bang Lam Tinh với Hoa Hạ dẫn đầu đã tiến hành càn quét tổ chức vòng kết thúc. Nhưng cũng phải nể phục thật, đối mặt với sự truy đuổi của Liên bang Lam Tinh mà các anh vẫn có thể tồn tại bình an vô sự. Thật sự là quá lợi hại. Tổ chức vòng kết thúc được thành lập 35 năm trước sao? Vậy chẳng phải đại diện cho Vasek? Ở thế giới thực tại, vòng kết thúc đã tồn tại được 5 năm rồi sao? Nhưng làm sao mình lại trở thành thủ lĩnh của tổ chức vòng kết thúc được nhỉ? Anh bạn, chúng ta đứng đây quá lâu rồi. Cảnh vệ bắt đầu chú ý đến chúng ta rồi đấy. Dịch Thu tiên sinh, anh đã làm chậm trễ 5 phút rồi. Nếu còn chậm trễ nữa thì hành động lần này chỉ có nước hủy bỏ thôi. Chẳng lẽ từ trước đến nay mình đều hiểu sai khái niệm đó sao? Bên trong phòng cách ly còn có thứ khác hành động thôi.